Chào các bạn, mình là bác sĩ Trần Khôi Nguyên. Đây là góc cảnh báo nha các bạn. Giờ này bác sĩ Nguyên ngồi phòng khám thì bác sĩ Nguyên thấy rất là nhiều bệnh nhân bị ung thư vòm họng đó các bạn. Phát hiện đến khám mà vô tình phát hiện ra cái ung thư vòm họng nha các bạn. Đến khám tai mũi họng đơn thuần thôi, nhiều triệu chứng ngạt mũi hay là chảy máu mũi thường xuyên thôi mà mình vô tình phát hiện bệnh nhân bị ung thư vòm. Thì đó là có một điều đáng buồn, thì đa phần các bạn đến khám thì đa phần mình thấy là giai đoạn cũng hơi muộn các bạn. Và cái bệnh ung thư vòm này nó đang có cái xu hướng là trẻ hóa nha các bạn. Hôm nay bác sĩ Nguyên sẽ giới thiệu với các bạn là 6 dấu hiệu cảnh báo sớm cái ung thư vòm họng, để chúng ta nếu mà chúng ta có những cái dấu hiệu này thì chúng ta nên đi khám và tầm soát ung thư vòm họng thật là sớm để có hướng điều trị triệt để nha các bạn. Khi ung thư vòm họng nó phát triển các bạn thì nó sẽ có dấu hiệu sớm. Đầu tiên các bạn, đó là cái dấu hiệu chảy máu mũi, tiếng Anh ta gọi là nose bleed đó các bạn. Thì khi các bạn mà có dấu hiệu mà chảy máu mũi á, bạn có thể một bên hoặc là hai bên, hoặc là hỉ mũi có đàm mà có máu á, thì các bạn nên đi nội soi tai mũi họng để tầm soát ung thư vòm họng nha. Dấu hiệu cảnh báo sớm thứ hai là các bạn có thể bị ngạt mũi. Ngạt mũi có thể đơn thuần là viêm xoang, viêm mũi, nhưng mà đặc biệt của ung thư vòm mà cái nó phát triển một bên thì đa phần nó sẽ ngạt mũi một bên các bạn. Một bên mà nó tăng dần theo thời gian nha các bạn ha, bạn để ý rồi ha. Cái dấu hiệu thứ ba là các bạn bị ù tai nha, và đa phần là ù một bên các bạn, có thể là ù một bên và nó tăng dần theo thời gian. Cái thứ tư, khi mà các bạn vô tình mà bị viêm tai giữa, bạn ứ dịch trong tai hoặc chảy dịch tai á, bạn không có nghĩ đến ung thư vòm họng đâu ha. Cho nên đa phần các bệnh nhân mà đến với mình mà bị ù tai, viêm tai mà có chảy dịch tai này nọ, mình sẽ nội soi thêm cái vùng mũi son, mũi họng, cái vùng vòm họng để mình kiểm tra luôn nha các bạn, để mình loại trừ cái ung thư vòm nếu có. Đa phần cái ung thư vòm phát triển trong giai đoạn mà nó tắc cái giò nhĩ á các bạn, giò ớstat thông lên tai á, là nó sẽ gây viêm tai giữa, nặng tai, ù tai, giảm thính lực đó nha các bạn. Dấu hiệu thứ năm là các bạn nhức đầu nhiều. Nhức đầu nhiều này là có thể do cái ung thư vòm mà nó di căn đó các bạn, nó di căn, nó tổn thương, nó di căn lên não này nọ, hoặc là tổn thương cái dây thần kinh này nọ ha, nó không gây triệu chứng nhức đầu nhiều đó các bạn. Cuối cùng là các bạn bị hạch nha, cái hạch vùng cổ, đặc biệt là cái hồi hạch ở vùng gốc hàm các bạn. Vì bạn sờ thấy hạch vùng cổ, hạch vùng gốc hàm thì các bạn cũng nên chú ý nha. Và cái đặc điểm để phân biệt cái hạch viêm và hạch ác tính di căn ung thư, thường đa phần cái hạch mà trong cái ung thư vòm mà hạch do ung thư di căn á, các bạn biết nó sẽ chắc, cứng và nó chắc các bạn, và nó không di động nha. Cứng chắc như các bạn gờ thấy cái hạch nó như cái hạt mít vậy các bạn, nó cứng chắc lắm, nó cứng chắc như hạt mít vậy đó. Và bạn nó không thấy nó di động nha các bạn. Mà đặc biệt nó khác với cái hạch viêm. Hạch viêm các bạn sờ thấy bạn đau này nọ ha, hạch ung thư thường bạn không thấy nó đau đâu. Hạch viêm bạn sờ thấy đau này nọ, sưng đau và nó di động nha các bạn. Còn cái hạch ung thư bạn chú ý nè, không di động. Thì khi bạn thấy có những cái dấu hiệu mà bác sĩ Nguyên nói đó, thì các bạn nên đi tầm soát ung thư vòm họng nha. Tốt nhất các bạn không phải đợi có các dấu hiệu đó thì các bạn mới đi tầm soát. Sau trên 40 tuổi thì các bạn nên kiểm tra thường xuyên hơn nha các bạn. Nếu mà các bạn có các yếu tố nguy cơ thì nên kiểm tra thường xuyên hơn nữa. Này là khuyến cáo của bác sĩ Nguyên nha các bạn. Bạn nên đi nội soi tầm soát mỗi 3 đến 6 tháng. Để khi các bạn phát hiện sớm cái ung thư vòm họng á, thì khả năng trị thành công các bạn sẽ tốt hơn ha, và tiên lượng nó sẽ tốt hơn. Chúc các bạn thật khỏe nha.